Lược sử giáo xứ Phú Nhai, lược sử đền thánh Đức Mẹ Vô Nhiễm Phú Nhai, vào năm 1858 tại Lộ Đức, nước Pháp, Đức Mẹ đã hiện ra với một thiếu nữ tên là Bernadette và xưng mình là đấng vô nhiễm nguyên tội. Cùng thời gian này việc truyền đạo và giữ đạo tại Việt Nam đang gặp nhiều khó khăn và thử thách. Nhà thờ Phú Nhai năm 1881, trong hoàn cảnh bi đát, khó khăn, đen tối nhất của lịch sử Công giáo Việt Nam nói chung, nhất là của địa phận Bùi Chu nói riêng, năm 1858, tức là chỉ sau 10 năm thành lập địa phận, Đức cha Valentin Berrio Travin, giám mục Bùi Chu, Đức cha Vinh được phúc tử đạo năm 1861 và được phong hiển thánh ngày 19 tháng 6 năm 1988, cùng với cha chính địa phận. Cha chính Emmanuel Triano Hòa đã cùng nhau tha thiết khấn cùng Đức Mẹ Vô Nhiễm rằng, nếu Đức Mẹ ban sự bình an cho địa phận, thì địa phận sẽ nhận Đức Mẹ làm quan thầy và sẽ xây một đền thờ xứng đáng để dâng kính người. Lời khấn đã được Đức Mẹ chấp nhận, tuy chưa có bằng an ngay, nhưng tinh thần giáo dân và giáo sĩ mạnh dạn hơn. Những người quá yếu đuối đã bỏ đạo thì tiếp tục ăn năn trở lại, dần lắng dịu. Cha chính Hòa làm giám mục năm 1868, Ngài đã giữ lời khấn hứa với Đức Mẹ và năm 1881, Ngài cùng với cha chính Ninh, Isaac Bacro, xây nhà thờ kính Mẹ Vô Nhiễm tại Phú Nhai. Tuyên bố nhận Đức Mẹ làm quan thầy địa phận. Ngài cũng là người đầu tiên đưa sáng kiến hàng năm vào ngày 8 tháng 12 tổ chức trọng thể lễ Đức Mẹ Vô Nhiễm, quan thầy địa phận Bùi Chu. Vào ngày lễ đó, Ngài kêu gọi tất cả các cha, các tu sĩ và toàn thể giáo dân về Phú Nhai mừng lễ, để tạ ơn Đức Mẹ. Đền Thánh Phú Nhai năm 1923, nhà thờ Phú Nhai đã qua 3 lần xây cất. Lần đầu tiên là năm 1881, vì hoàn cảnh còn eo hẹp. Nhà thờ đã xây xong, nhưng chưa đúng như lòng mong ước, nên những thập niên về sau, giáo quyền đã đặt kế hoạch xây một đền thờ lớn hơn hoàn tất năm 1923, có thể nói là nhà thờ lớn nhất Đông Dương. Nhà thờ xây theo kiểu Gothic, dài 88 m, hai tháp cao 30 m, cha chính y vẽ đồ án và trong năm xây cất, 7 năm mới hoàn tất. Khánh thành đúng vào ngày lễ Đức Mẹ Vô Nhiễm ngày 8 tháng 12 năm 1923 do Đức cha Munagori Trung, giám mục Bùi Chu chủ tọa, hầu hết các linh mục địa phận và trên 50.000 giáo dân tham dự. Đền Thánh Phú Nhai bị bão năm 1929, cơn bão ngày 30 tháng 9 năm 1929 làm đổ nhà thờ Phú Nhai. Cha già Phạm Văn Nguyện 82 tuổi, địa phận Thanh Hóa hiện đang hưu dưỡng tại nhà hưu dưỡng kể lại như sau. Hồi đó, Ngài hơn kém 20 tuổi, thỉnh thoảng dịch những bài báo từ Pháp văn sang Việt văn đăng trên tờ Trung Hòa Nhật Báo, tờ Nhật Báo Công giáo đầu tiên tại Việt Nam. Trung Hòa Nhật Báo tường thuật cơn bão đó như sau, trận bão chỉ kéo dài hơn kém 1 giờ mà đã làm đổ 48 nhà thờ, trong đó có nhà thờ Phú Nhai. Nhà thờ đổ vào hồi 8 giờ sáng vì lý do trần nhà thờ bị mưa chứa quá nhiều nước, bị gió lớn làm sập trần và kéo theo đổ cả nhà thờ. Thiệt hại về nhân mạng là 16 người chết, trong đó có ông Từ đang đốt đèn. Rất may trận bão chỉ kéo dài có 1 giờ, nếu kéo dài lâu hơn, thì số thương vong rất nhiều. Dân làng ai ai cũng vội vàng thu dọn nhà cửa rồi vào trú ẩn trong nhà thờ. Chưa kịp vào thì nhà thờ đã bị sập, để tái thiết đền thánh, địa phận tổ chức tombola trên toàn cõi Việt Nam. Nguyên tiền dọn dẹp cho sạch để xây lại nhà thờ đã tốn kém 40.000 đô la Việt Nam hồi đó, chưa kể nhân công. Nếu tính ra Mỹ Kim ngày nay, phí tốn dọn dẹp lên tới 800.000 Mỹ Kim. Hồi đó, một con bò giá 5 đô la Việt Nam, thì 40.000 đô la Việt Nam là 8.000 con bò. Vậy 8.000 con bò nhân với 100 Mỹ Kim là 800.000 Mỹ Kim. Đền Thánh Phú Nhai năm 1933, địa phận Bùi Chu vẫn cố gắng và lần thứ 3, với sự đóng góp của toàn thể giáo dân Bùi Chu và sự trợ giúp của các giáo phận Việt Nam, sau 4 năm cố gắng, giáo phận Bùi Chu lại hoàn thành một đền thánh đồ sộ, nguy nga hơn để kính dâng Đức Mẹ Vô Nhiễm vào năm 1933, đền Thánh Phú Nhai năm 1990. Đền Thánh Phú Nhai hiện nay được xây cất năm 1933 đã trải qua 57 năm với bao nhiêu bão gió và bom đạn chiến tranh, nhà thờ cần phải sửa chữa. Vì thế, giáo quyền Bùi Chu đã đề ra công tác đại tu bổ đền Thánh Phú Nhai. Cầu được ước thấy, cho tới nay, quê hương Phú Nhai đã sinh ra biết bao người con ưu tú. Trong đó, có 6 vị hiển thánh tử đạo, Vinh Sơn Lê Quang Liêm, sinh năm 1732 tại Trà Lũ, Bùi Chu, Ninh Mục, dòng A Minh, xử trảm ngày 7, 11,
1773 tại Đồng Mơ dưới đời chúa Trịnh Sâm, phong chân phúc ngày 15 tháng 4 năm 1906 do Đức Khôi 10, kính ngày 7 tháng 11, Vinh Sơn Ổ Yến, sinh năm 1764 tại Trà Lũ, Phú Nhai, Linh Mục, dòng A Minh, xử trảm ngày 30, 6, 1838 tại Hải Dương dưới đời vua Minh Mạng, phong chân phúc ngày 27 tháng 5 năm 1900 do Đức Leo 13, kính ngày 30 tháng 6, Đa Minh Đinh ạ Tờ, sinh năm 1803 tại Phú Nhai, Bùi Chu. Binh sĩ, xử giảo ngày 18, 7, 1839 tại Nam Điện dưới đời vua Minh Mạng, phong chân phúc ngày 27 tháng 5 năm 1900 do Đức Leo 13, kính ngày 18 tháng 7, Thomas Đinh Viết Dụ, sinh năm 1783 tại Phú Nhai, Nam Điện, Linh Mục, dòng A Minh, xử trảm ngày 26, 11, 1839 tại Bảy Mẫu dưới đời vua Minh Mạng, phong chân phúc ngày 27 tháng 5 năm 1900 do Đức Leo 13, kính ngày 26 tháng 11, Đa Minh Mầu, sinh tại Phú Nhai, Bùi Chu, Linh Mục, dòng A Minh, xử trảm ngày 05, 11, 1858 tại Hưng Yên dưới đời vua Tự Đức, phong chân phúc ngày 29 tháng 4 năm 1951 do Đức Pio 12, kính ngày 5 tháng 11, Du Xuân, sinh năm 1825 tại Nam Điền, Nam Điện, giáo dân, xử trảm ngày 07, 01, 1862 tại Nam Điện dưới đời vua Tự Đức. Phong chân phúc ngày 29 tháng 4 năm 1951 do Đức Pio 12, kính ngày 7 tháng 1, trích từ dòng máu anh hùng, Linh Mục Vũ Thành. 111 chứng nhân đức tin và đã hiến dâng cho hội thánh có 5 giám mục cùng hàng trăm linh mục, tu sĩ, Đức Giám mục Đa Minh Đinh Đức Trụ, 1908-1982, Đức Giám mục Đa Minh Hoàng Văn Đoạn, 1912-1974, Đức Giám mục Đa Minh Lê Hữu Cung, 1898-1987, Đức Giám mục Du Xe Đinh Bỉnh, 1920-1989, Đức Giám mục Đa Minh Nguyễn Chu Trinh, 1940, Giám mục Giáo phận Xuân Lộc. Xem website của Hội đồng Giám mục Việt Nam. Chính trên mảnh đất này đã vinh dự được chọn xây dựng đền thánh. 1. Năm 1866, cha Chính Hòa giữ lời khấn hứa, đã xây đền thánh bằng gỗ lập bổi. 2. Khi làm giám mục, Đức cha Hòa xây đền thánh lần thứ 2 dài 40 m bằng gỗ lập ngói năm 1881. 3. Năm 1917, Đức cha Phêrô Munagori Trung xây dựng lại đền thánh hiện nay, hoàn thành năm 1923. 6 năm sau, bị sập đổ do cơn bão lớn ngày 24 tháng 6 năm 1929, năm Kỷ Tỵ. 4. Năm 1930, Đức cha Trung lại tái thiết, hoàn thành năm 1933. Đó là đền thánh ngày nay với kích thước, dài 80 m, rộng 27 m, cao 30 m, tháp cao 44 m. Những biến cố. 1. Kỷ niệm 470 năm, làng Trà Lũ, Phú Nhai, cùng với làng Quần Anh, Quần Phương, và làng Ninh Cường giáo phận Bùi Chu được phúc đón nhận tin mừng sớm nhất nước Việt Nam. 2. Kỷ niệm 70 năm xây dựng đền thánh, 1933-2003. 3. Kỷ niệm 150 năm Đức Pio IX tuyên bố tín điều Đức Mẹ Vô Nhiễm nguyên tội năm 1854. 4. Kỷ niệm 150 năm Đức Mẹ hiện ra ở Lộ Đức và giáo phận Bùi Chu được dâng hiến cho Mẹ Vô Nhiễm, 1858-2008, giáo xứ Phú Nhai lúc đó do các đấng Tây Ban Nha coi sóc đã họp tại giáo xứ, còn ở tại giáo họ Bắc tỉnh, xin Đức Mẹ tỏ dấu hiệu để xây dựng ngôi thánh đường lớn dân kính Đức Mẹ, bỗng nhiên được sự lạ tỏ ra tại làng Phú Nhai. Làng Phú Nhai, theo địa dư hành chính, làng Phú Nhai nằm trên một khoảng đất chừng 3 cây số vuông, thuộc xã Xuân Phương, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định, Việt Nam, đông giáp làng Trà Đông, tây giáp thị trấn Xuân Trường, nam giáp xã Xuân Trung, bắc giáp xã Xuân Bắc. Làng Phú Nhai chia thành 7 xóm: xóm Bắc, xóm Phụ, xóm Đông, xóm Nam, xóm Phan, xóm Đoài Nhất và xóm Đoài Nhị. Làng Phú Nhai có một số điểm đặc biệt mà hiếm làng quê nào có được như, đến gần 100% là người làng mang họ Đinh. Trung tâm của làng là ngôi thánh đường nguy nga tráng lệ, trước nhà thờ có một dòng sông chạy ngang làng. Dân cư ở xung quanh nhà thờ, hết dân ở là đồng lúa bao la xung quanh làng, hết đồng lúa bao quanh là con sông chạy xung quanh làng như những vòng tròn khép kín mà ngôi nhà thờ là trung tâm. Làng Phú Nhai còn có một cái cổng làng to đẹp nổi bật ở đầu làng, hiện nay vẫn được duy trì, tôn tạo mà ít làng nào có được, theo địa dư tôn giáo, xứ Phú Nhai thuộc giáo phận Bùi Chu. Dân số khoảng 8.000 người Công giáo, chia thành họ nhà xứ,
khoảng 2.000 người toàn tòng Công giáo, và 6 họ lẻ là họ Đức Bà, họ Thánh Du Xe, họ Bắc Tỉnh, họ Thôn Đông, họ Trái Tim, Thánh Tâm. Họ Thất Sự, xứ Kính Danh, xứ Nam Điền, hai xứ này hiện nay đã tách ra có linh mục coi sóc riêng. Dân số những họ lẻ này chỉ có chừng 20% theo đạo Chúa, phần còn lại, hầu hết còn theo đạo ông bà tổ tiên. Phú Nhai nằm tại trung tâm vùng Trà Lũ, gồm Trà Đông nay là làng Trà Đông cùng xã với làng Phú Nhai, Trà Bắc nay tách ra và đổi thành xã Xuân Bắc, làng Trà Trung nay tách ra và đổi thành xã Xuân Trung. Đây là địa danh được nói tới trong Khâm định Việt Sử Thông Giám Cương Mục về việc truyền giáo đầu tiên cho người Việt Nam như sau: năm Nguyên Hòa Nguyên Niên, 1533, đời Lê Trang Tôn, có một dương nhân tên là Y Khu đi đường biển lén vào giảng đạo Gia Tô ở làng Ninh Cường, quận Anh thuộc huyện Nam Chân và làng Trà Lũ thuộc huyện Giao Chỉ, chương 33, 6b, trích sách Linh Mục Du Xe Maria Hoàng Gia Huệ, 1886-1954 vị tông đồ truyền bá Kinh Mân Côi. Tác giả, tu sĩ Phêrô Maria Nguyễn Cao Hoàng, thánh quan thầy của các xóm, xóm Bắc, thánh Ba Ba Ra, ngày 4 tháng 12, xóm Phụ, thánh Catarina, ngày 29 tháng 4, xóm Đông, thánh Rosalima, ngày 23 tháng 8, xóm Nam, thánh Teresa Mẹ, ngày 15 tháng 10, xóm Phan, thánh Anna, ngày 26 tháng 7, xóm Đoài Nhất, thánh Madalena ngày 22 tháng 7, xóm Đoài Nhị, thánh Ine ngày 21 tháng 1, cả 7 xóm, thánh Philomena, ngày 11 tháng 8. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.